Bạn có biết chú rồng Parthenas hùng mạnh đã được lồng tiếng bởi chàng thợ sửa ống nước Mario? Hay trong bộ sưu tập sách của Skyrim có hai câu chuyện khiêu dâm vô cùng sâu sắc? Đó chỉ là hai trong số nhiều sự thật mà ít ai biết về tựa game The Elder Scrolls 5 Skyrim. Tựa game này còn ẩn chứa những điều thú vị gì? Hãy cùng mình tìm hiểu nhé! What is better, to be born good or to overcome your evil nature through great effort? Một giọng nói thật hùng hồn và hoành tráng. Diễn viên lồng tiếng cho cụ rồng Parthenas chắc hẳn cũng đã lồng tiếng cho những nhân vật khác cũng ngầu như vậy rồi. Để mình xem nào. Đợi đã. It's me, Mario! Woohoo! Các bạn nghe đúng đấy, diễn viên lồng tiếng cho chàng thợ sửa ống nước Mario, Charles Martinet, cũng đóng vai Parthenas hùng mạnh trong Skyrim. Điều này cũng không quá khó hiểu vì Parthenas là một con rồng khá là thân thiện, giống như Mario vậy. Chắc hẳn các bạn cũng không thể nghĩ được việc một người có thể vừa nói như thế này Here we go! mà vừa có thể nói như thế này, đúng không? I have overcome my nature only through meditation and long study of the way of the voice. Không thể tin được là vẫn chưa có ai trong cộng đồng modder biến Parthenas thành Mario. Mấy người có thể biến rồng thành tàu hỏa Thomas cơ mà. Đó không phải là điều duy nhất thú vị về diễn viên lồng tiếng trong Skyrim. Chắc hẳn các bạn cũng biết ông già nhăn nheo trong hội Dark Brotherhood, Fetus Crace, đúng không? Do what I do. Walk up to your target, introduce yourself, melt their skin off, and then run like the wind. Works every time. Có lẽ bạn không biết, nhưng ông già này có cùng giọng nói với chú gấu Winnie the Pooh. Oh yes, time for my stoutness exercise. Fetus được lồng tiếng bởi huyền thoại James Cummings, đúng đấy là tên của ông ấy, người đã lồng tiếng cho gấu Pooh và hổ Tigger. Ông cũng đã lồng tiếng cho nhiều nhân vật khác trong Skyrim như là Vigna Greymane, Oifrit Battleborn, Scott the Elder và nhiều nhân vật khác. Ngoài ra còn một nhân vật nữa cũng có sự thật thú vị về diễn viên lồng tiếng. Các bạn còn nhớ Mercy Frey không? Cái tên khốn thành viên của hội trộm cắp Thief's Guide mà lúc nào cũng khó chịu với mình ấy. Hắn được lồng tiếng bởi Stephen Russell, người đã đóng vai siêu trộm Garrett trong 3 phần game đầu của series Thief. Trộm lồng tiếng cho trộm, nghe hợp lý mà ha. Thực ra Skyrim liên hệ rất nhiều tới game Thief chứ không chỉ có mỗi ở diễn viên lồng tiếng. Trong ngôn ngữ của rồng Dovazor, từ trộm cắp dịch ra nghĩa là Garroth, nghe giống như tên của nhân vật Garrett. Ngoài ra từ kẻ trộm cũng được dịch thành Tafir, liên hệ với một từ lóng trong game Thief là Taffer, dùng để chỉ những tên tội phạm quèn hoặc là để chỉ tầng lớp hạ lưu trong xã hội. Nhân tiện nói về việc liên hệ với tựa game Thief thì Skyrim còn có rất nhiều easter egg về nhiều game khác nhau. Ví dụ như nếu bạn trèo lên trên được đỉnh núi Throat of the World, bạn sẽ thấy một chiếc cuốc chim đào mỏ có tên là Notched Pickaxe, liên hệ tới cha đẻ của Minecraft là Marcus Persson, người có biệt danh là Notch. Ngoài ra thì bạn cũng có thể đến nhà của Enden tại Markarth, đi vào trong và nhìn ngăn dưới của chiếc tủ sách. Bạn sẽ bắt gặp một miếng phô mai cùng vài củ tỏi, liên hệ tới hình ảnh của Pac-Man. Còn nữa, tại ngôi đền Skaldath, hãy nhìn vào các lò sưởi và bạn có thể nhìn thấy một củ khoai có hình thù rất quen thuộc. Chi tiết này liên hệ tới nhân vật GLaDOS trong Portal 2 khi ả bị biến thành một củ khoai tây. Ngoài game ra thì Skyrim cũng liên hệ tới một số truyền thuyết châu Âu như là về vua Arthur và thanh gươm Excalibur. Nếu bạn đi về hướng đông bắc từ Blickwind Basin, bạn sẽ thấy một hồ nước với xương của một cánh tay đang cầm một thanh kiếm. Nó liên hệ tới câu chuyện nữ thần The Lady of the Lake trao thanh gươm Excalibur cho vua Arthur. Một truyền thuyết khác thì kể rằng vua Arthur lấy được thanh kiếm bằng cách rút nó từ một tảng đá. Trong game, nếu bạn tới khu vực có tên là Rebel's Cairn, bạn sẽ thấy một thanh gươm được cắm trên một bãi đá tảng. Còn một truyền thuyết khác là về một kỵ sĩ không đầu được truyền qua tai cư dân châu Âu trong thời Trung Cổ. Bạn có thể bắt gặp nhân vật này đang cưỡi ngựa băng qua vùng đất rộng lớn trong Skyrim. Chỉ tính tới năm 2016, Skyrim đã bán ra với con số lên đến 30 triệu bản, nên cũng không hề nói quá khi khẳng định rằng tựa game này có cộng đồng fan đồ sộ bậc nhất làng game. Và một cộng đồng fan lớn như vậy ắt hẳn sẽ có những câu chuyện thú vị. Như là vào năm 2011,
Bethesda đã công bố một cuộc thi có 102 rằng nếu gia đình nào có con được sinh ra vào ngày 11 tháng 11 năm 2011, ngày mà Skyrim được ra mắt, và đặt tên đứa trẻ đó là Dovahkiin, nhân vật chính của tựa game này, thì đứa bé sẽ nhận được toàn bộ game của Bethesda trong quá khứ, hiện tại và tương lai, hoàn toàn miễn phí. Và bất ngờ thay, có một và chỉ một gia đình đã làm vậy. Đây là cậu bé Dovahkiin Tom Kellermeyer, người đã thừa hưởng cái tên mang dòng dõi rồng. Ngày mà cậu bé được sinh ra, tức là ngày Skyrim ra mắt, thì bố mẹ của cậu đã đăng tải lên blog để thông báo về sự ra đời của cậu bé và cái tên của cậu. Lúc đó, Internet dường như nổ tung, còn Bethesda thì giữ đúng lời hứa và cung cấp Steam Key cho mọi game của họ từ trước đến giờ. Tất nhiên là sẽ đưa cho bố của cậu bé, tại vì tiểu Dovahkiin vẫn còn quá nhỏ để chơi game Bethesda. Năm 2018 thì Games Radar đã phỏng vấn gia đình nhỏ này, và cậu bé có vẻ không hề tự ti về tên của mình, mà thậm chí còn tự hào về nó. Với những ai mà không có con máy đủ mạnh để chơi Skyrim vào thời điểm game ra mắt, thì chắc như tôi, bạn sẽ trở thành người chơi hệ YouTube. Và trong lúc tìm kiếm kênh YouTube để xem, thì có lẽ bạn cũng đã thấy cụ bà hiền hậu này rồi chứ. Đây là Shirley Curry, một YouTuber và là một fan cứng của Skyrim. Bà đã đăng tải hơn 300 video gameplay Skyrim trong nhiều năm qua và thu hút tới 900.000 đứa cháu đang theo dõi cuộc hành trình của bà. Tầm ảnh hưởng của Shirley đã đến tai Bethesda. Trong buổi livestream kỷ niệm 25 năm ra mắt The Elder Scrolls, hãng game này đã thông báo rằng Shirley sẽ trở thành NPC của The Elder Scrolls 6. Hãy tưởng tượng người bà đáng kính này có thể trở thành người bạn đồng hành của nhân vật chính, và bạn sẽ được nghe lời chào ngọt ngào mỗi khi vào game. Good morning, grandkid. Nếu các bạn có dừng chân tại Rorik State, thì chắc hẳn bạn đã gặp một nhân vật có tên là Eric, một nông dân có ước muốn trở thành một mạo hiểm gia. Eric thực chất được lấy cảm hứng từ Eric West, một fan của dòng game The Elder Scrolls. Cậu đã mắc căn bệnh ung thư hiếm gặp vào năm 16 tuổi, và thông qua quỹ từ thiện Make-A-Wish, Eric đã được đến thăm trụ sở Bethesda trong lúc công ty đang phát triển Skyrim. Kiến thức sâu sắc của cậu về The Elder Scrolls 4 Oblivion đã khiến Bethesda cực kỳ ấn tượng và đã khiến họ quyết định biến cậu trở thành một nhân vật trong Skyrim. Nhưng đáng tiếc là Eric đã ra đi 6 tháng trước khi game ra mắt và không thể được tận mắt chứng kiến nhân vật của mình. Tuy nhiên, cậu vẫn sẽ được sống mãi trong Skyrim. Người chơi có thể thuyết phục Eric trở thành người đồng hành, và tên của nhân vật này sẽ trở thành Eric the Slayer, liên hệ tới cái tên mà Eric West sử dụng trên mạng, Emok the Slayer. Nếu như các bạn lười đọc sách ngoài đời như mình, thì chắc hẳn các bạn cũng sẽ không động tới những quyển sách trong Skyrim, đúng không? Tuy vậy, Bethesda vẫn rất đầu tư vào nội dung của toàn bộ 337 cuốn sách trong Skyrim, chia thành những thể loại như sách hướng dẫn, lịch sử, học thuật và tiểu thuyết hư cấu. Nhưng thể loại mà mình thấy thú vị nhất là tiểu thuyết dành cho người nhớn. Cụ thể là chúng ta có 2 cuốn sách mang tên The Lusty Argonian Maid và The Sultry Argonian Bard. Mình sẽ tạm dịch là chị hầu gái dâm đãng và anh ca sĩ hư hỏng. Nội dung của cuốn đầu tiên kể về mối quan hệ hoàn toàn trong sáng giữa một cô bé hầu gái người Argonian và ông chủ của cô. Mình xin phép được trích lại. Màn 4, cảnh 3. Chắc chắn là không phải đâu thưa ông chủ. Em chỉ đến đây để quét dọn phòng của ngài thôi. Có thật vậy không cô bé? Chỉ phòng của ta thôi sao? Em không biết ngài đang có ý gì, thưa ông chủ. Em chỉ là một người hầu gái Argonian nghèo khổ mà thôi. Đúng vậy, chiếc há cảo của ta. Một người hầu gái tài giỏi, có đôi chân rắn chắc và chiếc đuôi quyến rũ. Ngài đang làm em xấu hổ đấy. Đừng sợ, em sẽ được an toàn ở đây với ta. Em thực sự phải lau chùi xong xuôi thưa ngài, không thì cô chủ sẽ chặt đầu em mất. Lau chùi ư? Ta có cái này cho em đây. Hãy lau chùi chiếc sừng của ta. Nhưng nó lớn quá, em sẽ mất cả đêm mất. Có nhiều thời gian mà cô bé. Nhiều thời gian mà. Yep, đây là một mối quan hệ hoàn toàn trong sáng. Còn cuốn tiểu thuyết còn lại, Anh ca sĩ hư hỏng, thì kể về một chàng trai được quý bà yêu cầu một màn trình diễn riêng tư sử dụng nhạc cụ của anh. Mình xin phép được trích lại. Màn 4, cảnh 2. Thưa quý cô, tôi không thể thực hiện yêu cầu này.
Ồ, có phải là vì nó quá nhanh không? Tôi e rằng nhạc cụ của tôi sẽ hỏng mất. À, nhưng cậu nâng niu nhạc cụ của mình tốt đến vậy mà, chàng trai yêu dấu. Quý cô quá khen rồi. Đúng vậy, đúng là một nhạc cụ to và tuyệt vời. Tôi có thể cầm nó không? Trời ơi không, chủ nhà trọ sẽ không cho phép một hành động như vậy ở chốn đông người. Vậy thì một buổi diễn riêng tư thì sao? Tránh xa khỏi chốn nhà trọ ồn ào để hai ta có thể thưởng thức tài năng điêu luyện của cậu. Chắc hẳn quý cô đây không có ý rủ tôi về phòng riêng của mình đâu, đúng không? Ồ, chính xác là như vậy đấy, chàng trai đáng yêu à. Chính xác là như vậy đấy. Phew, sao trong này tự dưng nóng đấy nhỉ? Mình xin phép được lấy giấy ăn để xì mũi. Rõ ràng thì NPC trong game cũng có những cảm xúc sâu sắc khi đọc những cuốn sách này. Tiêu biểu là bạn có thể bắt gặp phòng ngủ của một NPC nam có rất nhiều cuốn tiểu thuyết cô hầu gái dâm đãng cùng rất nhiều tấm vải xung quanh để làm gì thì mình không biết. Còn trong phòng ngủ của một NPC nữ thì chúng ta cũng có thể thấy cuốn sách này cùng với một chiếc ngà để làm gì thì mình cũng không biết nốt. 10/10 New York Times bestseller, sách hay nhất của năm, rất tuyệt vời. Nói đến game Bethesda thì chúng ta không thể không nhắc tới bug và glitch. Nó đã trở thành một cái chất riêng của hãng game này rồi. Và mặc dù thỉnh thoảng chúng có làm cho người chơi khó chịu, nhưng còn lại thì nó chỉ khiến cho game buồn cười thêm mà thôi. Ví dụ như nhân vật NPC Courier, người mà đưa những bức thư chứa quest cho người chơi ấy. Thỉnh thoảng nhân vật này sẽ tiến tới chỗ chúng ta với không gì che thân ngoài chiếc quần lót. Thậm chí nếu như bạn lén mở túi đồ của nhân vật này thì sẽ thấy quần áo của anh ta vẫn ở đó, nhưng anh ấy lại không mặc vào. Không rõ là điều gì đã khiến cho chuyện này xảy ra, nhưng mà nó đã được sửa trong patch 1.9 của game. Ngoài ra còn một glitch nữa ở trong DLC Hotfire. Ở đây người chơi có thể thấy một chiếc máy cơ gỗ đang hoạt động. Khi chiếc máy này đã cưa xong một khúc gỗ thì hai nửa của nó sẽ rơi ra ngoài rồi biến mất sau một khoảng thời gian nhất định. Tuy nhiên, nếu người chơi đặt bất cứ thứ gì lên khúc gỗ đó, cho dù là vũ khí hay xác người, thì khi nó biến mất, chuyện này sẽ xảy ra. Một cách làm hay để thủ tiêu xác chết. Một lỗi khác cũng tương tự như vậy là chương trình khám phá vũ trụ của Skyrim. Để tham gia vào chương trình này, bạn chỉ cần chọc tức một tên khổng lồ, đợi hắn vung chày lên và bạn sẽ phóng nhanh hơn cả tên lửa SpaceX. Điều thú vị của lỗi này là Bethesda thực sự đã từng sửa nó rồi. Cơ mà cộng đồng game thủ lại yêu thích cái lỗi này quá, cho nên hãng game đã nhét nó vào lại trong update sau. Tuy nhiên, nếu nói Skyrim chỉ có lỗi là lỗi thì hơi bất công quá. Game cũng có những chi tiết thể hiện rằng nhà phát triển quan tâm đến những cái nhỏ nhất. Ví dụ như nếu người chơi dùng phép thuật lửa trên dòng nước thì nước sẽ bắt đầu sôi. Hay là khi chiến đấu thì tai của Lycashit sẽ cụp sang hai bên, giống như mèo ở ngoài đời khi chúng cảm thấy bị đe dọa. Một chi tiết khác là ở phần bắp tay trên bộ giáp Dragonplate, người chơi có thể thấy một dòng chữ sử dụng ngôn ngữ rồng. Khi dịch ra, chúng ta sẽ được cái tên Jonah Lobb, một nhân viên thiết kế nhân vật tại Bethesda. Tiện nói về Jonah Lobb thì người này cũng đã sử dụng mặt của người nhà anh ấy, cụ thể là bố của anh, để tạo nên khuôn mặt của người khổng lồ. Không biết thế tức là Jonah ghét hay là yêu bố của mình nữa. Skyrim còn chứa một chi tiết thú vị khác, nhưng mà phải dùng console command. Nếu bạn tắt giới hạn map của game, người chơi có thể đi ra xa và bắt gặp model đơn giản của White Gold Tower, một địa danh trong phần 4 Oblivion. Bạn cũng có thể dùng mã lệnh để đi tới một nơi chết chóc hơn. Đây là phòng xác chết. Để được vào đây, bạn chỉ cần dùng lệnh đang hiện lên trên màn hình. Nơi đây là phòng giam có hình chữ thập, mang ánh sáng tím và xanh. Phía đông của phòng giam này thì chứa 2 cỗ quan tài. Nơi đây được gọi là phòng xác chết vì nó chứa xác của những NPC đã chết, kể cả những ai đã bị chúng ta giết. Câu hỏi là tại sao Bethesda lại tạo ra căn phòng này mà không để cho NPC biến mất sau khi chết? Và hơn nữa, tại sao căn phòng này lại có hình chữ thập? Chắc là chúng ta sẽ không bao giờ biết được. Để thoát khỏi đây thì bạn chỉ cần nhập mã COC như ban nãy và nhập thêm tên của một địa điểm bất kỳ trên map là được. Một tính năng đã bị cắt trong quá trình làm Skyrim là việc để cho người chơi có thể tiêu diệt được thế lực đáng sợ nhất hành tinh, trẻ con. Và chúng ta còn có thể khẳng định là tính năng này vẫn còn tồn tại cho đến giai đoạn phát triển cuối cùng của game, chứ không phải là một quyết định được đưa ra từ đầu. Bằng chứng là nếu như bạn dùng mod hoặc là dùng mã lệnh, sau đó giết một đứa trẻ,
nó sẽ phát ra tiếng hét được lập trình vào game hẳn hoi. Tức là việc lồng tiếng và sử dụng tiếng trẻ em chết đã được cho vào game rồi. Thậm chí, nếu như các bạn giết một đứa trẻ có tên là Breath và sau đó nói chuyện với Lars Butterball, bạn sẽ mở khóa được hội thoại rằng Lars cảm ơn người chơi vì đã giết cô bé kia. Điều này thể hiện rằng khả năng giết Breath nói riêng và trẻ em nói chung đã ở trong game một khoảng thời gian rất lâu và Bethesda không buồn xóa hết dấu tích của nó. Năm 2012, một trường đại học tư nhân tại Mỹ đã tổ chức một khóa học về Skyrim. Tại Đại học Rice thuộc bang Texas, sinh viên có thể đăng ký khóa học mang tên Thế giới kỳ ảo Bắc Âu, anh hùng ca Bắc Âu cổ và Skyrim. Mục đích của khóa học này là sử dụng tựa game Skyrim để giải thích tại sao khu vực Bắc Âu thời Trung Cổ lại là một chủ đề liên tục được sử dụng cho những tác phẩm kỳ ảo hiện đại. Sinh viên sẽ được đọc những bản anh hùng ca của vùng Bắc Âu và Iceland cổ xưa trong quá trình thực hiện nhiệm vụ ở trong Skyrim. Khóa học này chỉ diễn ra trong đúng một học kỳ và không bao giờ xuất hiện lần nữa. Tiếc thật đấy. Và đó là những thông tin thú vị về tựa game The Elder Scrolls 5 Skyrim. Nếu thích và muốn xem tiếp những điều thú vị về các tựa game đình đám khác thì hãy nhấn nút like và góp ý ở phần comment phía dưới để tụi mình có thể làm tốt hơn nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.